Chiến trường ở Ukraine chứng kiến nhiều cuộc đọ sức của vô số khí tài Đông Tây. Mới đây, Nga khoe vũ khí phá hủy gần 45% dàn pháo của NATO viện trợ cho Ukraine. Đáng chú ý, Ukraine nói quân Nga áp dụng chiến thuật tiêu thổ ở Bakhmut như với Syria. Theo quan chức Donetsk, Nga dự đoán trước kế hoạch phản công của Ukraine. Nga phá hủy kho đạn, thành trì Ukraine trên tiền tuyến Donetsk. Ở diễn biến khác, tài liệu Lầu Năm Góc bị rò rỉ, tiết lộ Mỹ bí mật theo dõi Tổng thống Ukraine. Đảng đối lập Hàn Quốc kêu gọi văn phòng Tổng thống xác minh báo cáo nghe lén của Mỹ. Nhật Bản, Trung Quốc tổ chức đàm phán về hàng hải. Phần Lan mua hệ thống phòng không đũa thần của Israel. Một số tin tức không kém phần quan trọng, các bộ trưởng năng lượng G7 tập trung vào biến đổi khí hậu, an ninh năng lượng. Hàn Quốc họp chiến lược tăng khả năng cạnh tranh trong lĩnh vực chất bán dẫn và pin. Indonesia đề xuất hiệp định thương mại tự do để nhận ưu đãi thuế của Mỹ. Sputnik, người Mỹ ngày càng hứng thú với phong trào tái hiện chiến tranh vệ quốc của Hồng quân Liên Xô. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, khi chiến trường Ukraine trở thành sàn đấu với nhiều loại vũ khí uy lực, Kiev và Moscow đều nỗ lực để tiêu diệt dàn vũ khí của đối phương. Đáng chú ý, máy bay không người lái UAV cảm tử Lancet 3 của Nga đã phá hủy gần 45% số pháo kéo và pháo tự hành mà NATO viện trợ cho Ukraine kể từ khi xung đột nổ ra. Tiết lộ được đưa ra trong cuộc họp trực tuyến giữa Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu với các lãnh đạo cấp cao của Nga hồi tuần trước, theo hãng thông tấn RIA Novosti. Theo Nga, các vũ khí bị phá hủy bao gồm pháo kéo hạng nhẹ M777 của Mỹ, pháo 155mm Grab của Ba Lan và pháo tự hành M109 Paladin SPG của Mỹ. Theo Eurasian Times, thông tin trên cho thấy vai trò của UAV trong các cuộc giao tranh. Ngoài ra, quân đội Ukraine cũng đã đi tiên phong trong việc sử dụng UAV trên chiến trường. Theo Bộ trưởng Shoigu, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, quân đội Nga đã phá hủy 59 hệ thống pháo M777, 13 khẩu pháo tự hành M109 Paladin, 14 bệ phóng hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao HIMARS do Mỹ sản xuất và 30 khẩu súng chống tăng SPG từ Ba Lan, Đức, Pháp và Cộng hòa Séc. Không rõ bao nhiêu trong số này bị UAV cảm tử bắn trúng. Trong tài liệu công khai nhất từ Bộ Quốc phòng Nga, có đoạn video Lancet 3 đâm vào pháo M777. Quân đội Nga có thể được nhìn thấy đang lắp ráp UAV trên một bệ phóng. Theo Eurasian Times, Nga đã sử dụng Lancet 3 để phá hủy tổ hợp hỏa lực tầm xa, pháo phản lực của Ukraine và nhằm cắt đứt các tuyến tiếp tế. Không chỉ Nga thúc đẩy mạnh mẽ ngành công nghiệp để trở thành một cường quốc về UAV, loại vũ khí này còn đang nổi lên như một nhu cầu cao ở nhiều nước. Các đơn vị của Nga đang được huấn luyện chuyên biệt về vận hành UAV cho mục đích thương mại, dân sự và quân sự. Được biết, UAV Lancet hoạt động theo cơ chế mang thuốc nổ bay lơ lửng trên không trung và liên tục truy đuổi mục tiêu. Khi mục tiêu vào tầm ngắm, UAV sẽ tấn công như cơ chế của một tên lửa không đối đất. UAV có tên gọi là Lancet, tức là dao mổ, vì khả năng tấn công mục tiêu chính xác cao như trong một cuộc phẫu thuật. UAV có tốc độ khoảng 110 km/h, khả năng mang theo đầu đạn nặng tới 3 kg cùng với việc được tích hợp hệ thống dẫn đường bằng vệ tinh. Lancet có thể tấn công mục tiêu trong phạm vi 40 km và có trọng lượng cất cánh tối đa 12 kg. Đáng chú ý, tại pháo đài Bakhmut, trang Ukrainska Pravda ngày 10 tháng 4 dẫn lời quan chức cấp cao Ukraine cho biết quân đội Nga đã bắt đầu áp dụng chiến thuật tiêu thổ ở chiến trường khi giao tranh trở nên ác liệt. Thượng tướng Oleksandr Syrskyi, chỉ huy lực lượng mặt đất của Ukraine nhận định tình hình trong thành phố rất khó khăn nhưng vẫn nằm trong tầm kiểm soát. Thượng tướng Ukraine Syrskyi tuyên bố rằng quân Nga đã chuyển sang chiến thuật tiêu thổ từng được sử dụng ở Syria. Họ phá hủy những tòa nhà và vị trí chiến đấu bằng các cuộc không kích và hỏa lực pháo binh. Ông nhấn mạnh các binh sĩ Ukraine đã vắt kiệt lực lượng lính đánh thuê Wagner. Vì vậy, Nga đang triển khai lực lượng đặc biệt và các đơn vị tấn công vào các trận chiến giành Bakhmut. Viên chỉ huy nói thêm, cuộc giao tranh rất khó khăn cho cả hai bên. Được biết, chiến thuật tiêu thổ là thuật ngữ chỉ hoạt động phá hủy nhà cửa, đường xá, cầu cống, công trình kiên cố, cơ sở vật chất nhằm ngăn chặn đối phương sử dụng những công trình này. Hiện phía Nga chưa bình luận về tuyên bố trên của Ukraine.
Cũng trong ngày 10 tháng 4, TASS đưa tin, một quan chức của Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng thông báo các lực lượng Nga đã tiêu diệt 3 đến 4 nhóm trinh sát và phá hoại của Ukraine ở khu vực mỗi tuần. Đặc biệt, theo vị này, Nga đã dự đoán trước về kế hoạch phản công của Kiev. Nói với đài truyền hình Rossiya 24, ông Alexei Diki chỉ ra rằng các nhóm thám báo và phá hoại của Ukraine đã tăng cường hoạt động và số vụ tấn công ngày càng tăng. Theo vị quan chức này, các nhóm phá hoại chủ yếu tiến hành trinh sát chiến đấu để phát hiện điểm yếu quốc phòng của đối phương, nhưng lực lượng Ukraine không đạt được bất cứ điều gì. Khi bình luận về các báo cáo liên quan kế hoạch phản công của Ukraine, ông Diki nói, chúng tôi đã dự báo trước về điều này. Các tuyên bố đã được đưa ra cách đây 3 tháng rằng họ sẽ tiến về biển Azov, đẩy lùi lực lượng Nga và tiến về biên giới vùng Bryansk. Cũng về phía Nga, TASS ngày 10 tháng 4 dẫn lời người phát ngôn của nhóm tác chiến miền Nam Ivan Bikma cho biết các lực lượng Nga đã phá hủy kho đạn dược, thanh trì, hầm trú ẩn và một số thiết bị quân sự của Ukraine trên tiền tuyến Donetsk. Các đơn vị tên lửa của nhóm tác chiến miền Nam đã thực hiện 2 cuộc tấn công vào các mục tiêu của Lữ đoàn Cơ giới 63 và 93 của Ukraine. Đối phương bị tổn thất một kho đạn dược, căn cứ tạm thời và cả về nhân lực, vị quan chức Nga nói. Theo ông, lực lượng tên lửa của nhóm tác chiến miền Nam đã quét sạch một thành trì của Ukraine gần khu định cư Pobeda. Một khẩu lựu pháo D-20 đã bị phá hủy. Một đơn vị trinh sát của quân đoàn 2 đã phát hiện và phá hủy căn hầm có quân Ukraine, theo vị quan chức Nga. Thưa quý vị, nhiều tháng sau các cuộc tấn công ác liệt của Nga, cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine đã được khôi phục. Thậm chí, quốc gia Đông Âu này còn có thể tái xuất khẩu nguồn điện dư. NHK hôm 10 tháng 4 cho biết kể từ tháng 10 năm ngoái, Nga bắt đầu tấn công dồn dập các cơ sở hạ tầng năng lượng, cắt đứt nguồn cung điện và nhiệt của Ukraine giữa lúc châu Âu bước vào mùa đông buốt giá. Bộ trưởng Năng lượng Ukraine Herman Haluchenko gần đây thông báo các cơ sở năng lượng của nước này đã được khôi phục nhờ sự hỗ trợ của các đối tác quốc tế. Thậm chí giờ đây, Kiev còn có thể xuất khẩu lượng điện dư. Ông Haluchenko lý giải, Ukraine quyết định tái xuất khẩu điện sang các nước lân cận để có nguồn tài chính bổ sung, khôi phục hoàn toàn cơ sở hạ tầng trong nước. Vị Bộ trưởng nhấn mạnh, Kiev vẫn ưu tiên cung cấp điện cho người dân của mình. Chi tiết hơn, Công ty Điện lực Nhà nước Ukraine Urinogo cho biết, lực lượng Nga đã dùng hơn 1.200 tên lửa và máy bay không người lái tấn công các cơ sở năng lượng quan trọng trên toàn Ukraine trong 6 tháng qua. Khoảng 250 tên lửa và UAV trong số đó đã đánh trúng mục tiêu và làm hư hại 43% lưới điện quốc gia. Tuy nhiên đến nay, hầu hết cơ sở hạ tầng năng lượng đã được sửa chữa. Cơ quan này tuyên bố Ukraine đã thành công ngăn chặn nỗ lực cướp đi nguồn điện và nhiệt của Nga trong 6 tháng lạnh giá nhất trong năm. Trong bản cập nhật hồi cuối tuần trước, Bộ Quốc phòng Anh cho biết chiến dịch của Nga nhằm làm suy giảm nghiêm trọng hệ thống năng lượng của Ukraine trong mùa đông 2022-2023 rất có thể đã thất bại. Viện Nghiên cứu Chiến tranh, một cơ quan cố vấn của Hoa Kỳ cũng cho biết Nga dường như đã từ bỏ nỗ lực làm kiệt quệ hệ thống năng lượng của Ukraine. CNN ngày 9 tháng 4 trích dẫn các tài liệu bí mật của Lầu Năm Góc và Cộng đồng Tình báo Mỹ cho biết Mỹ đã bí mật theo dõi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, trong khi một nguồn tin thân cận với ông Zelensky mô tả tình huống này là không có gì đáng ngạc nhiên vì các quan chức Ukraine bày tỏ thất vọng về vụ rò rỉ, Đài Mỹ nói thêm. Theo CNN, vào cuối tháng 2, ông Zelensky đã đề nghị tấn công các địa điểm của Nga ở vùng Rostov bằng việc sử dụng máy bay không người lái. Washington lo ngại rằng Ukraine sẽ sử dụng tên lửa tầm xa để tấn công vào lãnh thổ Nga, do đó Mỹ ngần ngại gửi vũ khí như vậy cho Kiev. Theo Bloomberg, đây có thể là vụ rò rỉ lớn nhất trong thập kỷ, có thể làm phức tạp sự hỗ trợ của Mỹ cho Kiev. Hãng tin này nói, những tài liệu đã được chia sẻ trên Internet vừa qua rất khó để bị xóa hoặc ẩn đi. Ở diễn biến khác, Đảng đối lập Hàn Quốc ngày 10 tháng 4 kêu gọi văn phòng Tổng thống ngay lập tức yêu cầu các thông tin rõ ràng từ Washington về các cáo buộc nghe lén của Mỹ. Tờ New York Times đã đăng tải cáo buộc các cơ quan tình báo Mỹ nghe lén đồng minh, trong đó có Hàn Quốc, về kế hoạch của những quốc gia này trong ủng hộ vũ khí cho Ukraine, theo hãng tin Yonhap. Hạ nghị sĩ Park Hong-kyun, lãnh đạo cấp cao của Đảng Dân Chủ tuyên bố rằng nếu báo cáo là sự thật, đó sẽ là hành động không thể chấp nhận được giữa các đồng minh 70 năm, là hành vi xâm phạm chủ quyền và phá vỡ lòng tin song phương. Ông Park yêu cầu Quốc hội Hàn Quốc triệu tập ngay cuộc họp của các ủy ban chỉ đạo, đối ngoại, tình báo và quốc phòng để thảo luận về vấn đề này. Ông yêu cầu Mỹ đưa ra lời xin lỗi nếu báo cáo được xác nhận là đúng.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc ngày 9 tháng 4 cho biết họ sẽ tổ chức các cuộc thảo luận cần thiết với Mỹ và xem xét các tiền lệ liên quan đến các quốc gia khác để đưa ra phản ứng. Ngoài ra, Seoul cũng nhấn mạnh chính phủ không thay đổi lập trường cơ bản với Ukraine. Theo đó, tập trung vào hỗ trợ nhân đạo thay vì cung cấp vũ khí sát thương. Hàn Quốc đã đồng ý cung cấp đạn pháo cho Mỹ để giúp bổ sung kho đạn dược của nước này, nhưng nhấn mạnh rằng người sử dụng cuối cùng phải là Mỹ. Tuy nhiên, những lo ngại trong chính phủ Hàn Quốc rằng Washington có thể chuyển đạn pháo do Hàn Quốc sản xuất cho Ukraine. Theo tờ New York Times, việc rò rỉ các tài liệu mật của Mỹ đã làm phức tạp mối quan hệ của Washington với các đồng minh. Reuters cho biết các quan chức cấp cao của Trung Quốc và Nhật Bản đã gặp mặt vào hôm 10 tháng 4, thảo luận về vấn đề hàng hải tại vùng biển tranh chấp trên biển Hoa Đông. Diễn biến trên xảy ra giữa lúc Bắc Kinh tập trận rầm rộ mô phỏng tấn công đảo Đài Loan. Nhật Bản đang theo dõi sát sao mọi động thái quân sự của Trung Quốc ở khu vực này. Phái đoàn Trung Quốc do ông Wang Liang, vụ trưởng vụ biên giới và đại dương dẫn đầu, trong khi ông Takehiro Funakoshi, vụ trưởng phụ trách các vấn đề châu Á và châu Đại Dương là trưởng đoàn Nhật Bản. Trước cuộc đối thoại, ông Wang Liang bày tỏ kỳ vọng quan chức hai nước sẽ có cuộc thảo luận chuyên sâu, từ đó thúc đẩy cơ hội hợp tác trong lĩnh vực hàng hải. Được biết, tại cuộc họp vào tháng 11 năm ngoái, ông Hong đã chỉ trích việc Tokyo bình luận tiêu cực về hoạt động của Bắc Kinh ở eo biển Đài Loan, đồng thời yêu cầu tàu Nhật Bản chấm dứt hiện diện quanh các đảo mà hai nước đang tranh chấp ở biển Hoa Đông. Theo Reuters, thời gian qua, các tàu bảo vệ bờ biển của Trung Nhật thường xuyên va chạm trong vùng biển xung quanh quần đảo tranh chấp hiện do Nhật Bản kiểm soát và gọi là Senkaku. Bắc Kinh cũng tuyên bố chủ quyền đối với các đảo gọi là Điếu Ngư. Dù không nêu lập trường về vấn đề tranh chấp lãnh thổ giữa Trung Nhật, nhưng Mỹ đã khẳng định nước này xem mọi nỗ lực chiếm đảo của Bắc Kinh là hành vi tấn công vào đồng minh của mình. Tháng trước, Trung Quốc và Nhật Bản đã thiết lập một đường dây nóng quân sự để tránh mọi sự cố trên không và trên biển ở vùng biển tranh chấp. Theo Reuters, cuộc gặp nói trên diễn ra giữa lúc tiêm kích và tàu chiến Trung Quốc diễn tập mô phỏng tấn công đảo Đài Loan sau khi nhà lãnh đạo Thái Anh Văn gặp Mỹ và gặp Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ Kevin McCarthy. Liên quan đến diễn biến trên, phát ngôn viên chính phủ Nhật Bản cho biết Tokyo đang theo dõi các cuộc tập trận của Trung Quốc. Phát biểu trước báo giới, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Matsuno Hirokazu nhấn mạnh, hòa bình và sự ổn định ở eo biển Đài Loan đóng vai trò quan trọng đối với Nhật Bản nói riêng và cộng đồng quốc tế nói chung. Bắc Kinh luôn xem đảo Đài Loan là một tỉnh ly khai chờ ngày thống nhất và không loại trừ khả năng dùng vũ lực để thu hồi hòn đảo. Trung Quốc cũng cho rằng việc Chủ tịch Hạ viện Mỹ hội đàm nhà lãnh đạo Thái Anh Văn là hành động can thiệp vào công việc nội bộ của Bắc Kinh. Thưa quý vị, một sự kiện đáng chú ý gần đây là chuyến thăm Bắc Kinh của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron. Theo Reuters, các học giả Trung Quốc đã ca ngợi động thái thiện chí của ông chủ Điện Elysee, đồng thời kỳ vọng các cuộc trao đổi vừa qua sẽ thúc đẩy quan hệ song phương và mở ra nhiều cơ hội hợp tác tốt đẹp giữa hai nước. Theo Reuters, Trung Quốc và Pháp đã đưa ra một tuyên bố chung gồm hơn 50 nội dung liên quan đến chuyến thăm cấp nhà nước kéo dài 3 ngày của Tổng thống Pháp. Ông Frank Jean-Ping, Giám đốc Viện Nghiên cứu châu Âu thuộc Viện Khoa học Xã hội Trung Quốc cho biết, diễn biến trên mở ra nhiều triển vọng hợp tác cho hai nước. Ông Frank nói, quan hệ Trung-Pháp không phải là mối quan hệ song phương đơn giản. Pháp là một nước lớn ở châu Âu, vì vậy quan hệ giữa hai nước cũng ảnh hưởng đến quan hệ giữa Bắc Kinh và EU. Ngoài ra, Pháp cũng là một trong 5 thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Vì vậy, quan hệ giữa Bắc Kinh và Tokyo cũng có ý nghĩa quan trọng đối với tương tác giữa Trung Quốc và các tổ chức đa phương. Học giả tiếp tục cho rằng, Tổng thống Pháp rất xem trọng chuyến thăm Bắc Kinh và đã chuẩn bị kỹ lưỡng trước chuyến đi. Trung Quốc đánh giá cao quan hệ với Pháp. Những hoạt động vừa qua cho thấy mọi nỗ lực hợp tác đều có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với hai nước. Đã có nhiều tiến triển đáng ghi nhận. Theo quan điểm của tôi, chuyến thăm vừa qua thành công tốt đẹp và đem lại nhiều giá trị. Theo Reuters, một trong những thành quả quan trọng trong chuyến công du vừa qua của ông Macron là sự thúc đẩy hợp tác kinh tế và thương mại sâu rộng giữa hai nước. Tổng cộng có 136 công ty của Trung và Pháp đã ký kết 18 thỏa thuận hợp tác. Trung Quốc cũng đã mời Pháp làm khách mời danh dự tại Hội chợ Thương mại Dịch vụ Quốc tế Trung Quốc năm 2024 và Hội chợ Nhập khẩu Quốc tế Trung Quốc lần thứ 7. Một nội dung đáng chú ý trong tuyên bố chung của Trung Pháp là trong nền kinh tế kỹ thuật số, bao gồm lĩnh vực 5G, Pháp tuyên bố sẽ tiếp tục xử lý các đơn xin cấp phép từ công ty Trung Quốc một cách công bằng và không phân biệt đối xử. Ông Cui Hongjian, Giám đốc Viện châu Âu thuộc Viện Nghiên cứu Quốc tế của Trung Quốc cho rằng, thông qua chuyến thăm, Trung Pháp đã mở rộng các hoạt động hợp tác kinh tế và thương mại giữa hai nước. Đây là yếu tố đòn bẩy giúp ổn định quan hệ song phương, nhất là giữa bối cảnh Mỹ đang kêu gọi phá vỡ các chuỗi công nghiệp của Trung Quốc, đồng thời gây khó dễ cho đồng minh châu Âu trong lĩnh vực này.
nỗ lực trao đổi thương mại và củng cố hợp tác trong các lĩnh vực truyền thống, cũng như khám phá các mảng hợp tác mới của hai nước. Trong chuyến thăm của ông Macron vừa qua là phản ứng mạnh mẽ đối với chính sách chia rẽ của Mỹ. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị, Phần Lan, thành viên mới của Liên minh NATO, đã thông báo kế hoạch mua hệ thống phòng thủ tên lửa David's được mệnh danh là đũa thần phòng không của Israel. Đây là một phần trong thỏa thuận trị giá 344 triệu đô la Mỹ. Sputnik cho biết thông báo trên được Phần Lan đưa ra chỉ vài ngày sau khi gia nhập Liên minh quân sự NATO. Quốc gia Bắc Âu này cũng đang bắt đầu nỗ lực tăng cường khả năng phòng không. Helsinki cho biết hệ thống David's sẽ mở rộng đáng kể phạm vi hoạt động trong năng lực phòng không trên mặt đất của nước này. Bộ trưởng Quốc phòng Antti Kaikkonen nói rằng thương vụ mới sẽ nâng cao năng lực của lực lượng phòng vệ Phần Lan trong việc đánh chặn các mục tiêu ở độ cao lớn. Được biết, đũa thần David's là sản phẩm liên doanh giữa các nhà thầu quốc phòng Mỹ và Israel. Nó được thiết kế để đánh chặn tiêm kích, máy bay không người lái, tên lửa đạn đạo chiến thuật, tên lửa tầm trung đến tầm xa, cũng như tên lửa hành trình bắn ở cự ly từ 40 đến 300 km. Sputnik cho hay, sau thương vụ mới, Phần Lan sẽ trở thành quốc gia đầu tiên nhập khẩu và vận hành David's. Được biết, Phần Lan chính thức gia nhập NATO vào ngày 4 tháng 4 năm nay, chính thức chấm dứt chính sách trung lập kể từ khi kết thúc Thế chiến II. Thưa quý vị, Bộ trưởng Năng lượng của các nước G7 sẽ tập trung tại thành phố Sapporo, phía Bắc Nhật Bản vào cuối tuần này. Các quan chức dự kiến sẽ thảo luận về biến đổi khí hậu và an ninh năng lượng. Một chủ đề chính tại cuộc họp kéo dài 2 ngày là liệu có nên đặt mục tiêu thúc đẩy việc sử dụng xe điện hay không, theo NHK. Mỹ và Anh ủng hộ ý tưởng này, nhưng Nhật Bản dự kiến sẽ kêu gọi sử dụng rộng rãi hơn nhiên liệu tổng hợp không chứa carbon trong các phương tiện sử dụng động cơ đốt trong. Xe hybrid xăng lai điện vẫn phổ biến hơn ở Nhật Bản so với xe điện hoàn toàn. Than đá là một vấn đề gây chia rẽ khác. Các quốc gia châu Âu muốn có một thời hạn rõ ràng để loại bỏ việc sử dụng các nhà máy nhiệt điện than, nhưng Nhật Bản tin rằng nhiên liệu hóa thạch có vai trò đảm bảo cung cấp điện ổn định. Theo NHK, căng thẳng Mỹ-Trung và cuộc xung đột ở Ukraine vẫn là mối quan tâm lớn của toàn cầu. Nhật Bản hy vọng sẽ tìm được sự đồng thuận về các vấn đề trước thềm hội nghị thượng đỉnh G7, dự kiến diễn ra vào tháng tới tại Hiroshima. Chuyển sang một số tin tức kinh tế nổi bật. Thưa quý vị, một nhà ngoại giao cấp cao cho biết Hoa Kỳ đang nhận thấy những tín hiệu tích cực từ mối quan hệ song phương Nhật-Hàn, nền tảng cần thiết để quan hệ hợp tác giữa Mỹ và hai quốc gia khu vực Đông Á mở rộng sang những lĩnh vực khác như hỗ trợ nhân đạo, ứng phó thảm họa thiên nhiên và công nghệ không gian. Kyodo News hôm 9 tháng 4 dẫn lời ông Mark Lambert, Phó trợ lý Ngoại trưởng Mỹ phụ trách các vấn đề Đông Á và Thái Bình Dương cho biết, ba nước đang cùng nhau chia sẻ những thách thức đe dọa hòa bình và ổn định của khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Mỹ cảm thấy an toàn hơn khi Hàn Quốc và Nhật Bản có mối quan hệ hợp tác chặt chẽ. Tín hiệu lạc quan là yếu tố cảm nhận được suốt thời gian qua. Đây là cơ sở quan trọng để Mỹ có thể hợp tác với Nhật Bản và Hàn Quốc trong một số lĩnh vực khác. Với kinh nghiệm và khả năng chuyên môn từ lực lượng hải quân và các nhà khoa học của ba quốc gia, khi làm việc cùng nhau, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc có thể đóng vai trò quan trọng trong việc giữ vững an ninh khu vực, đồng thời đạt được những thành tựu mới trong lĩnh vực hàng hải và công nghệ không gian. Ông Mark Lambert khẳng định. Ông Mark Lambert cũng bày tỏ về những lo ngại ở khu vực Đông Á, gồm có chương trình phát triển tên lửa hạt nhân của Triều Tiên và hành động ngày càng quyết đoán của Nga cùng với Trung Quốc. Theo đó, hòn đảo phía Bắc Nhật Bản Hokkaido giữ vai trò cực kỳ quan trọng do có vị trí gần với Triều Tiên, Trung Quốc và Nga. Do đó, thời gian qua, quân đội Mỹ và lực lượng phòng vệ Nhật Bản đã cùng nhau tiến hành nhiều cuộc tập trận hơn xung quanh hòn đảo này. Khi được hỏi về khả năng mở rộng Liên minh Quad, một tổ chức gồm có Úc, Ấn Độ, Nhật Bản và Hoa Kỳ, ông Lambert cho biết Mỹ chưa có kế hoạch chào đón thêm một thành viên mới như Hàn Quốc. Tuy nhiên, các thành viên Liên minh Quad luôn sẵn sàng hợp tác tích cực với Hàn Quốc và các nước khác trong một số hoạt động nhất định. Tại Hàn Quốc, phát ngôn viên của Tổng thống Yoon Suk-yeol cho biết, hôm 10 tháng 4, nhà lãnh đạo đã ra lệnh tổ chức một cuộc họp vạch chiến lược quốc gia. Mục tiêu là tăng cường năng lực cạnh tranh của Seoul trong lĩnh vực pin sạc và chất bán dẫn. Reuters cho biết thông tin trên được đưa ra giữa bối cảnh Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc có khả năng quyết định giữ nguyên lãi suất để hỗ trợ nền kinh tế đang chậm đà tăng trưởng. Nền kinh tế Hàn Quốc vốn phụ thuộc nhiều vào thương mại và xuất khẩu chip. Tuy nhiên, giữa lúc nền kinh tế toàn cầu suy yếu và nhu cầu từ nước láng giềng Trung Quốc suy giảm, tốc độ phát triển của Hàn Quốc trong các lĩnh vực trên cũng giảm theo. Các khách hàng trong nước cũng đã hạn chế chi tiêu sau khi lãi suất tăng.
Trong phiên giao dịch đầu ngày 10 tháng 4, cổ phiếu của các đơn vị trong lĩnh vực pin và chip của Hàn Quốc đã tăng điểm. Cổ phiếu của công ty sản xuất pin LG Energy Solution đã tăng 2,76% so với mức tăng 0,94% của KOSPI, trong khi cổ phiếu của công ty bán dẫn SK Hynix tăng 2,58%. Indonesia cho biết sẽ đề xuất hiệp định thương mại tự do đối với một số khoáng sản được vận chuyển đến Hoa Kỳ để các công ty sản xuất pin xe điện có thể hưởng lợi từ các khoản tín dụng thuế của Mỹ, Reuters hôm 10 tháng 4 đưa tin. Được biết, theo đạo luật chống lạm phát IRA của Hoa Kỳ, cá nhân khi mua xe điện ở Mỹ sẽ được hưởng một khoản chiết khấu thuế nếu thành phần pin của sản phẩm được sản xuất hoặc lắp ráp ở Bắc Mỹ hoặc một đối tác thương mại tự do. Indonesia không có hiệp định thương mại tự do với Hoa Kỳ, nhưng các sản phẩm nickel của nước này ngày càng trở nên quan trọng trong chuỗi cung ứng. Trong cuộc họp tại Jakarta, Bộ trưởng Thương mại Indonesia cho biết quốc gia này sẽ đề xuất một hiệp định thương mại tự do hạn chế với Washington. Theo đó, quá trình thương thảo vẫn đang ở giai đoạn đầu, nhưng có thể hiệp định này sẽ tương tự với thỏa thuận giữa Mỹ với Nhật Bản về những khoáng sản quan trọng. Reuters cho hay vào tháng trước, Hoa Kỳ và Nhật Bản đã ký kết một thỏa thuận thương mại liên quan đến các khoáng sản được sử dụng trong pin xe điện, bao gồm lithium, nickel, coban, than trì và mangan. Hiện tại, Indonesia đang cố gắng tận dụng ưu thế quốc gia có trữ lượng nickel lớn nhất thế giới để thu hút đầu tư của các công ty sản xuất xe điện và pin dùng cho xe điện, bao gồm cả các công ty Mỹ như Tesla và Ford. Vào tháng trước, công ty Ford vừa hợp tác với một công ty của Brazil và một công ty của Trung Quốc để xây dựng nhà máy HPAL trị giá 4,5 tỷ đô la ở đảo Sulawesi của Indonesia. Vào tuần trước, Bộ trưởng Thương mại Indonesia cũng dẫn đầu một đoàn đại biểu đến Trung Quốc để thúc đẩy các cơ hội đầu tư. Phó Bộ trưởng Thương mại Indonesia, ông Septian Hario Seto cho biết các quan chức Indonesia sẽ hội đàm với công ty xe điện BYD Group của Trung Quốc vào tháng 5. Mặc dù vậy, ông Seto từ chối bình luận về tiến trình đàm phán với Tesla với lý do thỏa thuận phải được giữ bí mật. Thưa quý vị, Thống đốc Ngân hàng Thái Lan cho biết nền kinh tế có thể sẽ tăng trưởng 3,6% trong năm nay. Đồng thời, chính sách tiền tệ của quốc gia này đang nhằm đến mục tiêu ổn định nền kinh tế và chưa cần kích thích tăng trưởng. Reuters hôm 10 tháng 4 dẫn lời Thống đốc Ngân hàng Thái Lan cho biết nền kinh tế đang phục hồi và có khả năng chống chịu tốt khi tăng trưởng 2,6% trong năm 2022. Vào tháng trước, Ngân hàng Thái Lan vừa tăng lãi suất lên 1,75% tính từ tháng 8 năm 2022. Ngân hàng Thái Lan đã nâng lãi suất cơ bản thêm 125 điểm cơ bản, mức điều chỉnh thấp hơn so với nhiều ngân hàng trung ương khác trong khu vực. Theo Thống đốc Ngân hàng Thái Lan, chính phủ có đầy đủ các công cụ để can thiệp trên thị trường tài chính. Việc điều chỉnh chính sách tiền tệ sẽ tiếp tục được thực hiện dựa trên công tác theo dõi sát sao, thận trọng đối với các biến động trong nước và thế giới. Thống đốc cho rằng chính sách tài khóa và tiền tệ của Thái Lan cần được bình thường hóa và hướng đến sự ổn định. Quốc gia này chưa cần kích thích tăng trưởng bởi thị trường sẵn sàng trừng phạt những chính sách vô nghĩa làm đảo lộn trật tự hiện có. Được biết, cuộc bầu cử ở đất nước xứ sở Chùa Vàng sẽ được tổ chức vào tháng tới. Theo đó, nhiều đảng phái đang đưa ra lời hứa hẹn sẽ tăng lương tối thiểu trên các tờ rơi kêu gọi sự ủng hộ. Theo hãng tin Sputnik, ngày càng nhiều người Mỹ bày tỏ sự quan tâm đối với việc tái hiện cuộc chiến của quân đội Liên Xô trong Thế chiến II. Surov Asilov, người sinh ra ở một quốc gia thuộc khối Xô Viết cũ, Cộng hòa Uzbekistan, và hiện đang sống ở bang Pennsylvania của Hoa Kỳ, cho rằng phong trào tái hiện chiến tranh vệ quốc vĩ đại của Hồng quân Liên Xô giúp ông tưởng nhớ hình ảnh các cựu chiến binh và những người sống sót trong khoảng thời gian đó. Tôi thấy rất nhiều người Mỹ đang tìm hiểu thông tin về cuộc chiến này. Chính xác là khoảng thời gian được trình chiếu trên Atomic Heart, một trong hai trò chơi lấy bối cảnh một liên bang Xô Viết tiến bộ gây chú ý hồi đầu năm nay, ông Asilov nói. Theo đó, ông Asilov bày tỏ hy vọng rằng điều này có thể thu hút thêm nhiều người tham gia vào phong trào tái hiện Liên Xô. Tôi cố gắng không quên nguồn gốc bản thân mình và luôn nhắc nhở thế hệ sau rằng gia đình chúng tôi và nhiều gia đình khác đã phải chịu đựng rất nhiều từ cuộc chiến tàn khốc này, ông nói. Ông Asilov cũng cho rằng sự tôn trọng đối với phần lịch sử đó đã giảm đi và không còn ở mức như thời Xô Viết kể từ sau sự sụp đổ của Liên Xô vào năm 1991, nhưng bây giờ nó đang quay trở lại. Ông trấn an khi nói về quê hương Uzbekistan của mình. Ông Asilov là một trung úy cấp cao, từng phục vụ trong sư đoàn bộ binh 193 của Hồng quân Liên Xô. Ông cho rằng mặc dù phong trào tái hiện Liên Xô khá phổ biến ở Mỹ, nhưng sự quan tâm đối với phong trào này không cao như ở Hải quân Hoa Kỳ hoặc Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ.
Đây đều là các đơn vị từng tham gia các trận đánh Stalingrad và Kursk, giải phóng Ba Lan với sông Oder ở Đức. Tôi có thể chắc chắn rằng có hàng trăm hoặc thậm chí hàng ngàn người Mỹ đang tham gia phong trào tái hiện Liên Xô, ông Asilov nói và cho biết thêm rằng những người Mỹ này thường bắt đầu từ việc tìm hiểu về Thế chiến II và sau đó tìm kiếm vai trò của Hồng quân trong cuộc chiến đánh bại chủ nghĩa phát xít. Cuộc xung đột hiện nay ở Ukraine nói chung không ảnh hưởng đến mối quan tâm đến việc tái hiện Liên Xô, mặc dù một số người đã rời bỏ phong trào vì họ phản đối ý tưởng của hoạt động này. Tuy nhiên, theo ông Asilov, ông không nhận thấy bất kỳ phản ứng tiêu cực nào đối với quân đội Liên Xô. Về cơ bản, có lẽ mọi người hiểu rằng Liên Xô 80 năm về trước không liên quan gì đến nước Nga hiện đại và Ukraine. Cựu trung úy lưu ý, đồng thời cho biết phong trào này hiện vẫn đang được khôi phục và dự kiến sẽ hoạt động bình thường trở lại sau khi tạm dừng các sự kiện do đại dịch COVID-19. Cách đây vài tuần, những người tham gia phong trào đã tổ chức một sự kiện ở Tây Virginia và khoảng 15 đến 20 sự kiện khác dự kiến sẽ được tổ chức ở khu vực Tri-State, bao gồm các bang New York, New Jersey và Pennsylvania vào mùa hè tới, ông Asilov cho biết. Theo đài CCTV Trung Quốc, kế hoạch xả nước thải nhiễm hạt nhân của chính phủ Nhật Bản vấp phải sự phản đối ngày càng cao của công chúng khi một cuộc biểu tình khác được tổ chức tại một tòa nhà chính phủ vào tuần trước. Năm 2011, trận động đất kinh hoàng 9 độ Richter gây ra sóng thần tàn phá phía đông Nhật Bản, gây thảm họa hạt nhân nghiêm trọng ở tỉnh Fukushima. Qua 12 năm sau thảm kịch, Tokyo sắp xả nước thải nhiễm phóng xạ đã qua xử lý ra biển nhằm giảm áp lực cho hơn 1.000 bể lưu chứa, tạo ra không gian cần thiết cho các công việc khắc phục khác. Theo CCTV, những người biểu tình cho biết các cơ quan chính phủ và công ty liên quan chưa bao giờ giải quyết vấn đề một cách đúng đắn và ít quan tâm đến các nạn nhân. Người biểu tình đã tập trung bên ngoài tòa nhà Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp. Khi sự cố hạt nhân xảy ra, người dân Fukushima rất đau khổ. Vẫn còn nhiều người xin tị nạn sau sự cố và chính phủ Nhật Bản không làm gì để giải quyết vấn đề, một người biểu tình chia sẻ. Chính phủ Nhật Bản và công ty điện lực Tokyo TEPCO tuyên bố rằng họ đã pha loãng nước thải để đưa nồng độ các chất độc hại về mức an toàn. Nhưng điều đó không thuyết phục một số người dân vì họ cho rằng nước nhiễm hạt nhân sẽ hủy hoại môi trường biển và cuối cùng xâm nhập vào cơ thể con người. Do việc xả nước thải ra biển kéo dài, các chất ô nhiễm sẽ tiếp tục kết tủa, làm ô nhiễm nước biển không ngừng. Và không chỉ nước biển, đất dưới đáy biển cũng sẽ bị ô nhiễm, hủy hoại môi trường biển, một người biểu tình khác nói. Vào cuối tuần qua, nông dân ở Trung và Đông Âu đã biểu tình phản đối việc nhập khẩu ngũ cốc giá rẻ của Ukraine, khiến giá lương thực trong nước bị giảm, gây ảnh hưởng đến doanh số bán hàng của các nhà sản xuất địa phương. Theo các hãng tin địa phương, những người biểu tình đã chặn các chốt giao thông và các trạm kiểm soát biên giới giữa Romania và Bulgaria bằng máy kéo để ngăn xe tải chở lương thực Ukraine đi vào nước họ. Các nhà sản xuất địa phương cho biết họ không thể cạnh tranh với giá ngũ cốc Ukraine và đã yêu cầu Ủy ban châu Âu bồi thường. Ukraine thường được gọi là vựa lúa mì của châu Âu do nước này sản xuất ra số lượng lớn ngũ cốc, nhưng các chuyến hàng đã bị phong tỏa ở các cảng Biển Đen sau khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra. Lo sợ tình hình đe dọa đến an ninh lương thực toàn cầu, Ủy ban châu Âu đã lập ra những làn đường đoàn kết vào tháng 5 năm ngoái để tạo thuận lợi cho xuất khẩu. Ủy ban cũng tạm thời loại bỏ tất cả các loại thuế và hạn ngạch đối với hàng xuất khẩu của Ukraine, cho phép lượng ngũ cốc giá rẻ của Ukraine tràn vào châu Âu. Theo Hiệp hội Nông dân châu Âu Copa Cogeca, điều này đã gây ra sự bóp méo thị trường lớn ở các nước láng giềng. Sự phẫn nộ đã gia tăng trong tuần này sau khi Ủy ban châu Âu công bố dự thảo quyết định tiếp tục miễn thuế cho việc nhập khẩu ngũ cốc Ukraine cũng như miễn hạn ngạch cho đến tháng 6 năm 2024, khiến Bộ trưởng Nông nghiệp Ba Lan Henry Kowalczyk phải từ chức vào thứ Tư tuần trước. Trong tuyên bố từ chức, ông Kowalczyk nói rằng chính phủ Ba Lan cùng với Slovakia, Romania, Hungary và Bulgaria đã đệ trình yêu cầu lên Ủy ban châu Âu về vấn đề miễn thuế nhập khẩu và hạn ngạch đối với ngũ cốc từ Ukraine. Bộ trưởng Nông nghiệp Bulgaria Savo Zichev cho biết Bulgaria đoàn kết với Ukraine, nhưng thị trường nông sản đang khiến các quốc gia trở thành nhà kho cho ngũ cốc Ukraine thay vì trở thành hành lang xuất khẩu. Cung điện Buckingham cuối tuần qua thông báo trong lễ đăng quang vào tháng 5 tới, vua Charles III và vương hậu Camilla sẽ di chuyển trên cỗ xe ngựa theo thông lệ truyền thống của hoàng gia. Dự kiến lễ rước vua Charles sẽ diễn ra ngắn hơn so với thời điểm mẹ ông lên ngôi cách đây 70 năm. Quốc vương nước Anh sẽ được trao vương miện tại tu viện Westminster, London vào ngày 6 tháng 5. Đây là buổi lễ lộng lẫy và có truyền thống hơn 1.000 năm ở nước Anh. Cung điện Buckingham đang bắt đầu cung cấp thông tin về sự kiện trọng đại này. Được biết, lễ đăng quang của quốc vương sẽ khác với nữ hoàng Elizabeth II để phù hợp với thời cuộc hiện tại và cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt.
Nhà vua và phu nhân sẽ được rước trên cỗ xe đi từ cung điện Buckingham đến tu viện Westminster. Cỗ xe này ban đầu được làm ra để kỷ niệm 60 năm trị vì của nữ hoàng Elizabeth II. Nội thất của cỗ xe gồm các mẫu đồ vật được lấy từ các tòa nhà và cung điện lâu đời. Trên đỉnh cỗ xe có đặt một vương miện mạ vàng. Sau nghi thức rước vua và hoàng hậu trên cỗ xe, họ sẽ tiếp tục làm lễ đăng quang. Tại lễ này, nhà vua nước Anh sẽ di chuyển trên một chiếc cỗ xe khác có tuổi đời là 260 năm. Nó được sử dụng trong mọi lễ đăng quang của Hoàng gia Anh kể từ thời vua William IV năm 1831. Trong một bộ phim tài liệu phát sóng năm 2018, nữ hoàng Elizabeth đã mô tả hành trình đăng quang của bà. Bà đã chia sẻ một cách hài hước rằng việc ngồi trên cỗ xe ngựa cũng không thoải mái lắm. Hơn 800 cặp đôi đã tham gia vào một lễ cưới tập thể ở Nam Phi như một hoạt động kỷ niệm lễ phục sinh và sự bình thường hóa trong xã hội kể từ đại dịch Covid. Sự kiện được chủ trì bởi một trong những giáo hội độc đáo nhất quốc gia này, khi họ ban phước cho các trường hợp đa thê vốn phổ biến trong một số cộng đồng ở châu Phi. Đám cưới tập thể này được diễn ra 3 lần trong năm, bao gồm vào dịp lễ Phục sinh, tháng 12 và trong suốt tháng 9, thời điểm làm lễ kỷ niệm ngày giáo hội thành lập năm 1962. Một số người khi được hỏi cho biết cảm nghĩ vô cùng hạnh phúc khi tham gia sự kiện. Cô Lebojin Mamatela, 38 tuổi, là một nhân viên chính phủ, đã trở thành vợ thứ hai của ông Roto Maluku. Người đàn ông 40 tuổi này đã là thành viên của giáo hội từ năm 1993. Ông đã kết hôn với người vợ đầu vào 16 năm trước. Hai người đã có với nhau 3 đứa con. Người vợ đầu, cô Dipota, 37 tuổi, cho biết cuộc hôn nhân thứ hai của chồng cô đã hoàn thành ước nguyện của Chúa dành cho họ. Lễ cưới tạo ra khoảng thời gian tạm lắng trước những tranh cãi về người lãnh đạo tiếp theo của giáo hội. Được biết, hội có đến 3 triệu thành viên và là một trong những hội thánh quyền lực nhất Nam Phi. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các thông tin về chính trường thế giới ở những bản tin tiếp theo. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.